bạn của tôi. Có bao giờ bạn tự hỏi vì sao trong cuộc sống này có những chuyện bạn không làm gì sai nhưng vẫn liên tục gặp thử thách, còn có người thì gieo toàn điều xấu mà cuộc đời họ vẫn ung dung, vẫn giàu có, vẫn sống nhàn nhã? Bạn có bao giờ tự nhìn vào bầu trời đêm và tự hỏi rằng có phải có một trường năng lượng vô hình nào đó đang ghi lại từng suy nghĩ, từng hành động, từng cảm xúc của chúng ta, rồi trả về cuộc đời những kết quả mà đôi khi chúng ta không bao giờ ngờ tới? Video hôm nay, tôi muốn kể cho bạn nghe về một bí mật cổ xưa mà khoa học hiện đại đang dần thừa nhận. Bí mật về trường nghiệp, The Field of Karma. Một bí mật sẽ giúp bạn hiểu vì sao mình cứ gặp lặp lại những mẫu người cũ, vì sao tình cảm cứ tổn thương trở đi trở lại, vì sao tiền bạc lúc đến lúc đi, vì sao nỗ lực mãi mà không đổi đời. Và quan trọng nhất, làm sao để thoát ra khỏi vòng lặp nghiệp ngay từ chính thời điểm bạn đang xem video này. Nếu bạn đang muốn tìm câu trả lời thì bạn đã đến đúng nơi rồi. Hãy để giọng nói của tôi dẫn bạn đi thật sâu vào bên trong chính mình, nơi những bí mật mà lâu nay bạn quên mất đang chờ được đánh thức. Trường nghiệp là gì? Người xưa gọi nghiệp là những dấu ấn mà ta tạo ra, giống như những gợn sóng lan ra khi ta ném một viên đá xuống mặt hồ. Còn ngày nay, tâm lý học và vật lý năng lượng gọi nó bằng một tên khác. Trường thông tin, The Informational Field. Dù bạn gọi nó là gì, thì bản chất vẫn giống nhau. Mỗi suy nghĩ, mỗi lời nói, mỗi hành động đều tạo ra một dạng năng lượng. Năng lượng đó không mất đi, nó quay về, ghép lại thành khí hậu cuộc đời của mỗi người. Bạn hãy tưởng tượng thế này. Cuộc đời bạn giống như một cái vườn. Mỗi ngày bạn gieo xuống đó một hạt giống bằng cách bạn nghĩ, bạn cảm, bạn hành động. Nếu bạn gieo kiên nhẫn, bạn gặt bình yên. Nếu bạn gieo hoang mang, bạn gặt hỗn loạn. Nếu bạn gieo yêu thương, bạn gặt hạnh phúc. Nếu bạn gieo tổn thương, bạn gặt thử thách. Và đôi khi, có những hạt giống bạn gieo từ 5 năm trước, 10 năm trước hoặc từ tuổi thơ, bây giờ mới nở. Và bạn không hiểu vì sao nó xuất hiện. Nhưng mọi thứ đều có lý do. Không có chuyện gì tự nhiên mà xảy ra. Tất cả đều đang đi theo quy luật của trường nghiệp, quy luật vận hành âm thầm nhưng chính xác hơn bất kỳ chiếc đồng hồ nào. Hít một hơi thật chậm, thả lỏng. Bắt đầu nhé, trường nghiệp là gì? Người xưa gọi nghiệp là những dấu ấn mà ta tạo ra, giống như những gợn sóng lan ra khi ta ném một viên đá xuống mặt hồ. Còn ngày nay, tâm lý học và vật lý năng lượng gọi nó bằng một tên khác. Trường thông tin, The Informational Field. Dù bạn gọi nó là gì, thì bản chất vẫn giống nhau. Mỗi suy nghĩ, mỗi lời nói, mỗi hành động đều tạo ra một dạng năng lượng. Năng lượng đó không mất đi, nó quay về, ghép lại thành khí hậu cuộc đời của mỗi người. Bạn hãy tưởng tượng thế này. Cuộc đời bạn giống như một cái vườn. Mỗi ngày bạn gieo xuống đó một hạt giống bằng cách bạn nghĩ, bạn cảm, bạn hành động. Nếu bạn gieo kiên nhẫn, bạn gặt bình yên. Nếu bạn gieo hoang mang, bạn gặt hỗn loạn. Nếu bạn gieo yêu thương, bạn gặt hạnh phúc. Nếu bạn gieo tổn thương, bạn gặt thử thách. Và đôi khi, có những hạt giống bạn gieo từ 5 năm trước, 10 năm trước hoặc từ tuổi thơ, bây giờ mới nở. Và bạn không hiểu vì sao nó xuất hiện. Nhưng mọi thứ đều có lý do. Không có chuyện gì tự nhiên mà xảy ra. Tất cả đều đang đi theo quy luật của trường nghiệp, quy luật vận hành âm thầm nhưng chính xác hơn bất kỳ chiếc đồng hồ nào. Vòng lặp nghiệp, lý do chúng ta cứ gặp lại một kiểu người. Tôi muốn chia sẻ với bạn một điều mà rất nhiều người không biết. Bạn không vô tình gặp ai cả. Bạn không ngẫu nhiên yêu ai cả. Bạn cũng không tự nhiên gặp người làm bạn tổn thương. Tất cả đều là sự cộng hưởng của trường nghiệp. Nếu bên trong bạn tồn tại một vết thương chưa được chữa lành, bạn sẽ thu hút những người giúp bạn nhìn thấy chính vết thương đó rõ hơn. Và bạn nghĩ họ đến để làm đau bạn. Nhưng thật ra, họ đến để giúp bạn nhìn lại. Để bạn nhận ra phần bạn đã cố né tránh. Cuộc đời luôn gửi đúng người, nhưng không phải đúng theo ý ta muốn, mà đúng theo thứ ta cần phải đối diện. Và đây là bí mật mà rất nhiều người không bao giờ nhận ra. Khi bài học chưa được hiểu, vòng lặp sẽ quay lại với một gương mặt mới. Đó là lý do vì sao bạn rời khỏi một mối quan hệ độc hại, rồi lại gặp một người y chang như vậy. Bạn bỏ một công việc làm bạn kiệt sức, rồi lại rơi vào môi trường giống hệt. Bạn muốn sống bình yên, nhưng nỗi sợ cũ cứ trở lại. Không phải bạn kém may mắn. Không phải vũ trụ trêu người bạn. Chỉ là trường nghiệp của bạn đang phản chiếu đúng những gì bạn chưa chịu chữa lành. Bí mật đầu tiên, nghiệp không phải trừng phạt. Rất nhiều người hiểu sai về nghiệp. Họ nghĩ nghiệp là sự trừng phạt. Nhưng sự thật rất khác.
Nghiệp là một cơ chế sửa chữa. Nó không đến để làm bạn khổ. Nó đến để đưa bạn trở về đúng con đường mà linh hồn bạn cần đi. Nghiệp không nói bằng lời. Nó nói bằng cảm xúc, bằng tình huống, bằng những người xuất hiện trong đời bạn. Nếu bạn đang đau, không phải nghiệp muốn bạn đau, mà vì bên trong bạn đang có thứ cần được hiểu, được nhìn thấy, được chữa lành. Và khi bạn hiểu điều này, bạn sẽ bắt đầu chuyển nghiệp một cách tự nhiên, nhẹ nhàng, không gồng ép. Bí mật thứ hai, nghiệp luôn chuyển động. Bạn của tôi, có một điều thú vị về trường nghiệp mà nhiều người không để ý. Nghiệp không bao giờ đứng yên. Nó luôn di chuyển, luôn thay đổi, luôn tái tổ hợp, bởi vì bạn đang thay đổi từng ngày. Chỉ cần hôm nay bạn nghĩ một điều khác đi một chút, bạn tha thứ một chút, bạn mở lòng thêm một chút, thì trường nghiệp của bạn đã thay đổi. Rất nhiều người nghĩ muốn đổi nghiệp, phải làm điều gì lớn lao, phải hành trì, phải khổ luyện. Nhưng thật ra, một thay đổi nhỏ trong ý niệm hiện tại cũng đủ làm thay đổi toàn bộ quỹ đạo tương lai. Bạn chỉ cần đổi một câu nói, đổi một cách phản ứng, đổi một cảm xúc, là năng lượng bạn phát ra đã khác. Và ngay khoảnh khắc đó, những dòng nghiệp đang chảy cũng đổi hướng. Bạn không cần trở thành một con người hoàn hảo. Bạn chỉ cần trở thành một phiên bản thật hơn của chính mình. Thế là đủ. Bí mật thứ ba, nghiệp đến từ ba nguồn. Để hiểu cách nghiệp hình thành, có một mô hình rất dễ nhớ. Nghiệp đến từ ba nguồn, ý nghiệp, khẩu nghiệp và thân nghiệp. Và điều bất ngờ là, ý nghiệp mạnh hơn tất cả. Bạn có thể không nói ra. Bạn có thể không làm gì cả. Nhưng chỉ cần bạn nghĩ, chỉ cần bạn cảm, chỉ cần bạn tưởng tượng, thế là bạn đã gieo hạt. Hãy thử nhớ lại xem. Có phải có lúc bạn chưa kịp nói, chưa kịp làm, nhưng cuộc đời đã phản ứng với bạn rồi không? Đó là vì trường nghiệp phản hồi dựa trên năng lượng, không dựa trên hành động vật lý. Bạn nghĩ điều tiêu cực về ai, bạn sẽ gặp lại năng lượng đó trong cuộc sống. Bạn thầm biết ơn ai, niềm vui sẽ tìm đường quay lại với bạn. Bạn thầm nhớ ai, họ sẽ xuất hiện bằng cách này hoặc cách khác. Bạn thầm mong bình yên, những tình huống xoa dịu sẽ tìm đến bạn. Trường nghiệp hoạt động tinh tế như vậy đó. Nó ghi lại những điều nhỏ nhất rồi phóng chiếu ra thực tại. Nên nếu bạn muốn đổi đời, hãy bắt đầu từ ý niệm nhỏ nhất ngay lúc đang xem video này. Bí mật thứ tư, tại sao những người làm xấu vẫn sống tốt? Đây là câu hỏi rất nhiều người trăn trở. Tại sao người làm điều xấu đôi khi lại thành công? Vũ trụ có bất công không? Câu trả lời là không, vũ trụ rất công bằng, nhưng công bằng theo cách chúng ta không nhìn thấy ngay lập tức. Trường nghiệp có độ trễ. Giống như bạn gieo một hạt giống, nó cần thời gian để nảy mầm. Người gieo điều xấu đang sống tốt vì họ đang hưởng quả của những hạt tốt họ gieo từ trước. Nhưng hạt xấu họ gieo hôm nay, một lúc nào đó sẽ nở. Không phải ngay lập tức, nhưng nó chắc chắn sẽ nở. Không ai trốn khỏi trường nghiệp của chính mình. Còn bạn, nếu bạn đang gieo điều tốt mà chưa thấy kết quả, đừng vội nản. Đừng nghĩ mình bị bỏ rơi. Bạn chỉ đang ở trong giai đoạn ươm mầm. Đến lúc đúng thời điểm, mọi thứ sẽ nở hoa cùng lúc, theo cách bạn không ngờ tới. Nghiệp không bao giờ đến sớm hơn hay muộn hơn. Nó đến đúng lúc bạn đủ trưởng thành để đối diện mà không gục ngã. Trường nghiệp và trường cảm xúc, khi năng lượng bên trong quyết định thực tại bên ngoài. Bạn để ý không? Có người càng sợ bị bỏ rơi càng gặp người rời đi. Có người càng sợ bị phản bội càng gặp người không thật lòng. Có người càng sợ mất tiền càng gặp rủi ro tài chính. Tại sao? Bởi vì cảm xúc là nam châm tạo nghiệp. Bạn phát ra thứ gì mạnh nhất, thì vũ trụ sẽ phản hồi đúng tần số đó. Nếu trong bạn có nỗi sợ, bạn không cần nói ra. Trường nghiệp đã cảm nhận rồi. Nếu trong bạn có sự thiếu thốn, bạn không cần thừa nhận. Trường nghiệp đã đọc được rồi. Ngược lại, nếu bạn bên trong tràn đầy biết ơn, yêu thương, sáng tỏ, trường nghiệp sẽ mở ra những cánh cửa không ngờ. Cuộc đời luôn vận hành theo cộng hưởng năng lượng. Bạn là ai bên trong bạn sẽ hút về y như vậy bên ngoài. Vì vậy, nếu bạn muốn đổi nghiệp, đổi người, đổi đời, không phải đi tìm phương pháp, không phải tìm lá bùa, không phải tìm thầy, mà là đổi tần số cảm xúc của chính mình. Đó là lý do phần kế tiếp, tôi sẽ chia sẻ với bạn cách chuyển nghiệp bằng 3 bước đơn giản nhưng mạnh mẽ, giúp trường nghiệp của bạn đổi hướng ngay trong 7 ngày. Phần quan trọng nhất, 3 bước chuyển nghiệp trong 7 ngày. Bạn của tôi, bạn đã đi cùng tôi đến tận phần này của video, nghĩa là bên trong bạn đang có một sự thức tỉnh. Một tiếng gọi rất sâu, như thể linh hồn bạn đang muốn bước sang một trang mới.
Và tôi muốn dành phần cuối này để trao cho bạn 3 bước chuyển nghiệp đơn giản nhưng mạnh mẽ đến mức có thể đổi hướng toàn bộ năng lượng cuộc đời bạn chỉ trong 7 ngày. Hãy đọc từng bước thật chậm. Cảm nhận từng chữ. Bởi đây không chỉ là phương pháp, mà là chìa khóa cho hành trình của chính bạn. Bước 1. Nhận diện, gọi tên năng lượng đang lặp lại. Bạn không thể chuyển nghiệp nếu bạn không biết mình đang mang loại nghiệp gì. Hãy nhìn lại 3 điều sau và trả lời thật lòng. Trong 6 tháng qua, điều gì làm bạn đau nhất? Kiểu người nào hoặc kiểu tình huống nào lặp đi lặp lại trong cuộc đời bạn? Cảm xúc nào xuất hiện nhiều nhất khi bạn cô đơn? Chỉ cần bạn dám gọi tên sự thật, trường nghiệp đã bắt đầu tách lớp. Vì sao? Bởi vì nghiệp sống trong bóng tối của vô thức. Một khi bạn soi sáng nó mất quyền kiểm soát bạn. Hãy ghi điều bạn nhận ra xuống giấy. Đừng để nó trôi qua. Bởi dòng chữ đó là nơi nghiệp bắt đầu rạn nứt. Bước 2. Chuyển tần số. Chuyển nghiệp không phải bằng sức mà bằng năng lượng. Đây là bước quan trọng nhất. Nếu bạn cứ cố kiểm soát, ép mình thay đổi, cưỡng lại cảm xúc, bạn sẽ chỉ tạo thêm nghiệp. Cách đúng là chuyển tần số, không phải chống lại. Mỗi khi cảm xúc tiêu cực xuất hiện, đừng đẩy nó đi. Đừng cố nghĩ tích cực. Đừng giả vờ ổn. Hãy đặt tay lên ngực và nói thầm: mình đang cảm thấy điều này và mình cho phép nó tồn tại. Chỉ vậy thôi. Ngay giây phút bạn cho phép cảm xúc tồn tại, bạn đã chuyển từ tần số kháng cự sang tần số chấp nhận. Và chấp nhận là năng lượng làm tan nghiệp nhanh nhất. Bởi nghiệp lớn nhất của con người không phải là nỗi đau, mà là việc ta chống lại chính nỗi đau đó. Hãy nhớ, bạn không cần thoát khỏi cảm xúc để đổi nghiệp. Bạn chỉ cần thấu hiểu cảm xúc đó. Bước 3. Hành động nhỏ nhưng lặp lại mỗi ngày. Để tôi nói cho bạn điều này. Không phải những hành động lớn mới chuyển nghiệp, mà chính là những hành động nhỏ nhưng đều đặn. Trong 7 ngày tới, mỗi sáng hãy làm một trong những điều sau. Gửi một lời cảm ơn cho chính mình. Dọn một góc bàn hoặc một ngăn nào đó, dọn năng lượng. Tha thứ thầm cho một người, không cần nói ra. Viết 3 câu mô tả phiên bản mới mà bạn muốn trở thành. Ngồi yên 3 phút, chỉ thở và cảm nhận cơ thể. Những điều này nghe đơn giản, nhưng nó thay đổi tần số năng lượng của bạn mạnh hơn bạn nghĩ. Bởi khi bạn hành động như một người khác, trường nghiệp sẽ lập tức điều chỉnh để đồng bộ với phiên bản đó. Bạn thay đổi một chút, nghiệp thay đổi một chút. Bạn đổi thêm chút nữa, nghiệp chuyển thêm chút nữa. Đến một ngày, bạn quay lại nhìn và bạn nhận ra những vòng lặp cũ biến mất. Những người từng làm bạn đau không còn tác động như trước. Những cơ hội mới, những mối quan hệ mới, những hướng đi mới bắt đầu mở ra. Và bạn hiểu, bạn đã thoát nghiệp. Không phải bằng cách trốn chạy, mà bằng cách đứng vào vị trí của người làm chủ chính mình. Nếu bạn cảm thấy phần nào trong video này đánh thức điều gì đó bên trong mình, bạn có thể để lại một bình luận nho nhỏ bên dưới, chỉ một câu thôi: tôi đang chuyển nghiệp. Năng lượng của bạn khi viết dòng đó cũng là một lời tuyên bố mà trường nghiệp sẽ ghi nhận. Và nếu bạn thấy nội dung này có ích cho hành trình của mình, bạn có thể chia sẻ video cho một người mà bạn nghĩ họ đang cần nghe điều này. Không phải để giúp kênh phát triển, mà bởi vì có thể chỉ một câu thôi cũng đủ làm cuộc đời họ bước sang một trang mới. Bạn không biết đâu, hành động nhỏ của bạn hôm nay có khi chính là nhân quả đẹp nhất bạn gieo xuống.